Hi, xin chào mọi người. Cách đây tầm 1 tháng thì mình có giới thiệu cho các bạn một chiếc màn hình Philips, mà màn hình đó là màn hình văn phòng. Nếu như mà bạn nào chưa xem video đó thì mình sẽ để ở đây để các bạn có thể dễ dàng theo dõi nha. Còn ngày hôm nay thì Philips họ đem đến đây một sản phẩm mới hơn, với nhiều công nghệ hơn, và các bạn có thể dễ dàng giải trí hơn với chiếc màn hình này. Đặc biệt là chơi game thì trải nghiệm nhân đôi nha. Chiếc màn hình gaming Philips 27M2N3200S, một chiếc màn hình thuần cho giải trí và gaming. Và trong video này hãy cùng mình tìm hiểu thử xem là nó có xứng đáng để các bạn bỏ tiền hay không nha. Về cái nhìn tổng quan thì các bạn có thể dễ dàng nhận thấy thì Philips họ vẫn trang bị cho chiếc màn hình này một thiết kế vô cùng tiêu chuẩn trên những chiếc màn hình hiện nay, với phần viền 3 cạnh siêu mỏng và phần dưới thường là sẽ được để là cụm phím bấm hoặc là joystick. Và ở chiếc màn hình này thì họ sử dụng joystick nha, và nó được để ở phía sau. Các bạn có thể dễ dàng để tùy chỉnh OSD hơn. Mặt trước truyền thống là như thế, nhưng mà mặt sau thì đảm bảo là nem bất ngờ, bởi đây không phải là một thiết kế thường thấy cho những chiếc màn hình gaming. Một thiết kế rất lạ nhưng đẹp mắt, những hình khối liên kết với nhau như một bức họa 3D, tạo nên ấn tượng mạnh về thị giác, vừa độc đáo mà cũng rất đẹp, rất sang. Mình đánh giá cao thiết kế này vì đã quá ngán với những thiết kế kiểu cắt xẻ led lủng nhấp nháy thường xuyên trên những con màn gaming. Ngoại hình thì có lẽ là tốt, nhưng mà phần chân đế thì có lẽ vẫn chưa theo kịp cái ngoại hình đó. Đây vẫn là một thiết kế chân đế chữ V, tuy được làm bằng nhựa, cứng cáp nhưng lại thiếu đi được sự linh hoạt. Các bạn có thể thấy là nó chỉ có thể lật lên lật xuống ở một góc khá là hạn chế, còn cái việc xoay trở gần như là không thể. Tuy nhiên thì vẫn có tiêu chuẩn VESA 100x100 cho anh em chuyển sang dùng AM nếu cần. Và hiện tại thì bên MyGear đang có rất nhiều loại AM. Anh em có thể ghé sang trang web của MyGear để lựa chọn một chiếc AM phù hợp nhé. Về cổng kết nối thì chiếc màn hình này cũng tương đối đầy đủ, với 2 cổng HDMI 2.0, một cổng DisplayPort 1.4, thêm một cổng thanh 3.5mm, đủ với nhu cầu cơ bản của anh em. Về thông số kỹ thuật thì chiếc màn hình gaming Philips 27M2N3200S sở hữu kích thước 27 inch, cùng với đó là độ phân giải Full HD. Và như các bạn đã biết thì kích thước 27 inch là một kích thước cực kỳ đa dụng. Các bạn có thể từ làm việc cũng như là giải trí, và đặc biệt là gaming thì cũng rất tốt trên chiếc màn hình này, đem lại trải nghiệm sướng hơn rất nhiều so với lại những chiếc màn hình 24 inch thông thường. Tỷ lệ màn hình là 16:9, sử dụng tấm nền Fast IPS nhưng đặc biệt hơn với công nghệ WLED. Công nghệ này là sự cải tiến với công nghệ LED thông thường khi kết hợp cùng khả năng hiển thị màu sắc lên đến 16,7 triệu màu, tương đương với 8 bit màu. Màu hình ảnh sẽ trở nên sống động và chân thực hơn. Màu sắc sẽ được thể hiện nhiều hơn và độ chuyển màu cũng mượt mà hơn mà người dùng có thể thấy rõ. Thêm vào đó là công nghệ HDR10 cho phép hình ảnh được hiển thị với độ tương phản tốt hơn giữa vùng sáng và vùng tối, tăng thêm trải nghiệm giải trí cho người dùng. Và mình cũng đã thử đo màu chiếc màn hình này thì thông số không gian màu nó cũng là không quá ấn tượng cho lắm, với 99% sRGB, 73% Adobe RGB và cùng với đó là 73% DCI-P3. Delta E thì dưới 2, nhưng mà đặc biệt là màu xanh nó bị chênh lệch màu quá cao. Điều này khi mà các bạn chơi game thì nó sẽ đem đến màu sắc là sống động hơn cũng như là trong trẻo hơn. Nhưng nếu như mà các bạn làm đồ họa thì nó sẽ vẫn chưa đủ để các bạn có thể làm đồ họa đâu. Vì thế nên mình khuyến nghị chiếc màn hình này nên dùng chỉ để chơi game thôi nha. Mà đã nói từ đầu đến giờ, một chiếc màn hình gaming mà mình vẫn chưa nhắc đến khả năng chơi game của nó thì quả thật là một thiếu sót cực kỳ lớn. Chiếc màn hình này có tần số quét rất cao, đó là 180Hz, cùng với đó là thời gian phản hồi MBAT chỉ là 0.5 ms. Các bạn không nghe lầm đâu, 0.5 đấy, rất nhanh, nên chiếc màn hình này sẽ bắt được hết tất cả những chuyển động dù nó có di chuyển nhanh đến mấy, đặc biệt là trong những tựa game FPS hoặc là những tựa game đua xe. Còn với những tựa game như là AAA, game MOBA hoặc những tựa game eSports nhẹ nhàng như là FC Online, Đấu trường chân lý thì 180Hz sẽ dễ dàng đem đến sự mượt mà người dùng có thể nhận ra ngay từ lần đầu tiên chơi game. Và với những trải nghiệm thực tế của cá nhân mình thì với chiếc màn hình này thì công nghệ HDR10 cũng như là màu sắc đủ, hiển thị đủ tốt, nên thành ra là màu sắc trên chiếc màn hình này rất là rực rỡ. Và thêm nữa là tần số quét cao, cùng với đó là thời gian phản hồi thấp chỉ 0.5 ms như mình đã nói. Thì chiếc màn hình này nếu như mà mình chơi những tựa game FPS rồi những tựa game đua xe thì hầu như là những hình ảnh, dù các bạn có chuyển động nhanh hoặc là đối thủ các bạn có chuyển động nhanh đến như thế nào thì mình vẫn bắt kịp được cái chuyển động đó. 10 điểm. Ngoài ra thì chiếc màn hình này vẫn còn một số công nghệ khác để hỗ trợ tối đa cho người dùng chơi game, như là Smart IMAX cho người dùng có thể thấy được đối thủ trong môi trường tối, Smart Contrast cho những chi tiết màu đen có thể trở nên sâu hơn, và đặc biệt là Smart Crosshair, hồng tầm ảo đã quá quen thuộc với mọi người rồi. Bảo vệ mắt cho anh em thì có luôn cả Low Light Blue và giảm nhấp nháy. Tổng kết lại thì với tầm giá chỉ khoảng 3,6 triệu đồng mà các bạn đã nhận được một chiếc màn hình có kích thước 27 inch, cùng với đó là hàng tá những công nghệ hỗ trợ cho việc giải trí gaming bên trong, và đặc biệt là chiếc màn
màn hình này bảo hành chính hãng tận 3 năm. Và khi mà các bạn mua chiếc màn hình này tại MyGear thì các bạn sẽ nhận được thêm ưu đãi. Đó là với chiếc màn hình này thì các bạn sẽ được nhận thêm một chiếc loa chính hãng đến từ Philips luôn. Và đặc biệt khi mà các bạn mua màn hình tại MyGear thì tụi mình luôn có những ưu đãi hấp dẫn đang chờ đợi anh em. Ví dụ như là giảm giá nè, hoặc là chiếc màn hình nào có chương trình thì tụi mình sẽ tặng quà. Ngoài ra thì sẽ luôn luôn cân màu miễn phí cho anh em luôn nha. Và hiện tại thì chiếc màn hình Philips 27M2N3200S này đã có mặt trên đầy đủ tất cả các kênh bán hàng của MyGear. Anh em có thể liên hệ với bên tụi mình để nhận được giá cũng như là chương trình tốt nhất cho em nó nha. Và còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.